Đàm Tùng Vận và Lưu Tuyết Nghi thủ vai chính trong phim mới, chắc chắn sẽ gây sốt. Bánh xe số phận không dừng lại, nhưng chính bạn có thể đẩy nhanh nó. Đàm Tùng Vận lột xác thành hình tượng ngọt ngào, hóa thân thành Thẩm Gia Lan kiên cường và bền bỉ, tham gia vào cuộc chiến giằng co quyết liệt với Lâm Cẩm Kỳ lạnh lùng của Lưu Tuyết Nghi. Rơi từ trên mây xuống vũng lầy, cô thâm nhập vào kẻ thù với tư cách là một hầu gái, giăng lưới báo thù trong bóng tối. Hai tâm hồn rực rỡ này dần xích lại gần nhau hơn giữa những thử thách và đau khổ. Bánh xe số phận không bao giờ dừng lại vì bất kỳ ai, nhưng bạn có thể tự mình đẩy nhanh nó. Câu nói này không thể chính xác hơn để miêu tả Thẩm Gia Lan trong Phong Lan Hương, người đã từ trên mây rơi xuống vũng lầy chỉ để từng bước chiến đấu trở lại đỉnh cao bằng chính sức mạnh của mình. Dàn diễn viên này là một cuộc chiến thực sự của các vị thần, mỗi người đều là một thế lực hùng mạnh. Đàm Tùng Vận đã hoàn toàn rũ bỏ cái mác người yêu của mình lần này, hóa thân thành một Thẩm Gia Lan đầy trí tuệ. Bạn còn nhớ Thuần Nhi ngây thơ trong Chân Hoàn Truyện, tay ôm chặt một đĩa tráng miệng không? Tôi đã bật khóc khi cô ấy qua đời, trái tim tôi đau nhói. Nhưng lần này, chị gái Tống Vân của chúng ta đã nghiêm túc. Cô ấy vào vai Thẩm Gia Lan, không còn là một chú thỏ trắng nhỏ bé yếu đuối, mà là một nữ anh hùng hướng đến sự nghiệp, dũng cảm, tháo vát và kiên cường. Chỉ riêng nhân vật của cô ấy đã vô cùng quyến rũ, và tôi có cảm giác cô ấy sẽ thống trị các chủ đề thịnh hành sau khi bộ phim lên sóng. Bạn diễn của cô, Lưu Tuyết Nghi, không được biết đến là một mỹ nam trong các bộ phim cổ trang. Từ truyền kỳ đến lưu ly cho đến hòa thượng Vô Tín, có vẻ ngoài hoài nghi nhưng lại vô cùng sâu sắc trong Thanh Xuân Ca. Diễn xuất của anh luôn làm say đắm khán giả. Lần này, anh vào vai Lâm Tấn Kỳ, cháu trai cả lạnh lùng của nhà họ Thương. Bề ngoài anh lạnh lùng nhưng bên trong lại là một ngọn núi lửa. Tôi đã rất mong chờ sự tương phản tuyệt đỉnh này. Hơn nữa, đây là lần hợp tác đầu tiên giữa Đàm Tùng Vận và Lưu Tuyết Nghi, tạo nên một cảm giác mới mẻ. Chỉ riêng sự kết hợp tuyệt vời giữa nhan sắc và tài năng này thôi cũng đủ khiến tôi phải thốt lên. Được rồi, thông tin cơ bản đã đủ rồi, giờ hãy cùng đắm chìm vào câu chuyện hấp dẫn này. Ban đầu, Thẩm Gia Lan là tiểu thư danh giá và quyền quý nhất kinh thành, là cháu gái lớn của nhà họ Thái tử. Cô thực sự sinh ra đã ngậm thìa vàng, ở đỉnh cao của các mối quan hệ xã hội. Việc cô đính hôn với Lâm Tấn Kỳ, cháu trai cả của nhà họ Thương, là một ví dụ hoàn hảo cho một liên minh hùng mạnh. Một cuộc hôn nhân trời định khiến ai cũng phải ghen tị. Hồi đó, cuộc đời nàng được dát vàng, đến cả hơi thở cũng mang hương thơm thanh nhã của gỗ đàn hương. Nhưng số phận lại trêu ngươi, bỗng nhiên, một tiếng sét đánh ngang tai, ông nội của Thẩm Gia Lan bị buộc tội Tây Đình là phản quốc. Với lời buộc tội này, cả gia tộc Thẩm từ thiên đường rơi xuống địa ngục, tan nát và tan tác. Chỉ nghĩ đến thôi cũng thấy choáng váng. Gia tộc từng giàu có bị phong tỏa, những tiện nghi xa hoa bị xiềng xích, không khí tràn ngập hương thơm mà chỉ còn bụi bặm của tuyệt vọng. Và gia tộc Lâm, nơi nàng đã đính hôn, càng hành động nhanh chóng, chính xác và tàn nhẫn hơn. Sợ bị liên lụy, họ nhanh chóng hủy hôn, vạch ra ranh giới rõ ràng, rồi chuyển sang nhà họ Triệu một cách liền mạch. Những động thái thực tế này còn lạnh lẽo hơn cả mùa đông Bắc Kinh. Nhưng nữ chính của chúng ta, Thẩm Gia Lan, lại không phải chịu số phận. Với sự giúp đỡ tuyệt vọng của một người hầu trung thành, nàng đã giả dạng thành con gái đã khuất của đối phương, Từ Lan Hương. Giống như một trò chơi ghép hình cực kỳ phức tạp, giết kịch bản, cô xóa sạch mọi quá khứ và, với tư cách là một nô bộc hạng ba khiêm nhường, đã trà trộn vào gia tộc Lâm gia. Kẻ đã phản bội cô vào nhà họ Lâm mới là thử thách thực sự. Nô bộc hạng ba rốt cuộc là gì? Cô ở dưới đáy của chuỗi thức ăn, thức dậy trước bình minh để làm việc, tay ngâm trong nước lạnh khi giặt giũ và lau nhà, ăn đồ thừa. Cô liên tục bị quản gia mắng mỏ và bị các hầu gái khác xa lánh. Bà chủ nhà họ Lâm không ưa cô và gây khó dễ cho cô. Các phi tần trong phủ không phải là những kẻ dễ bị bắt nạt, luôn âm mưu và toan tính chống lại cô. Đây không chỉ là một cuộc chiến gia đình, mà còn là sự sinh tồn nơi công sở. Nhưng Thẩm Gia Lan là ai? Cô ta là một con rắn, bất khả chiến bại. Cô ta nuốt trôi mọi oán hận và oán giận. Bề ngoài, cô ta là nô bộc Từ Lan Hương cần cù, ít nói. Nhưng thực ra, đôi mắt trong veo của cô ta luôn quan sát, tâm trí cô ta luôn quay cuồng. Cô ta lợi dụng những lúc như bưng trà và dọn dẹp sân để bí mật quan sát khách khứa và nghe lén những chuyện ngẫu nhiên, những cuộc trò chuyện. Như một con nhện kiên nhẫn, cô dệt nên mạng lưới của mình, chậm rãi và không ai để ý, để khám phá sự thật. Vở kịch Giả heo ăn hổ này vừa gây ức chế vừa thú vị. Khoảnh khắc hấp dẫn nhất là màn tương tác của cô với vị hôn phu cũ, Lâm Cẩm Kỳ. Ban đầu, cô thấy Lâm Cẩm Kỳ là một kẻ phản bội lạnh lùng, hợm hĩnh. Trong mắt Lâm Cẩm Kỳ, Từ Lan Hương chỉ là một cô hầu gái kỳ quặc với ánh mắt hơi sáng quá mức.
bánh xe số phận bắt đầu lặng lẽ xoay chuyển, có lẽ chính nhờ phản ứng kiên cường trước những thử thách của cô, hoặc có lẽ chính nhờ sự thể hiện tài năng và hiểu biết vượt xa tuổi thanh xuân một cách vô tình, mà những vết nứt bắt đầu xuất hiện trong tảng băng chìm của Lâm Cẩm Kỳ. Anh sẽ khám phá ra rằng cô hầu gái này sở hữu một góc nhìn độc đáo về thời sự, cắm hoa với một phong cách độc đáo và thậm chí còn trân trọng vẻ đẹp tinh tế của những tác phẩm kinh điển ít người biết đến trong thư phòng của mình. Sự thu hút sâu sắc này là điều mà không một gia đình nào có thể ban tặng. Anh bắt đầu để ý đến cô, âm thầm giúp đỡ cô khi cô gặp khó khăn. Sự thăm dò thận trọng và dòng chảy quan tâm ngầm giữa hai người, cuộc giằng co căng thẳng giữa họ. Cảm giác tôi biết anh là ai, nhưng anh không biết tôi biết, đơn giản là đỉnh cao của kịch tính cảm xúc. Đây không phải là câu chuyện sáo rỗng, cậu chủ trẻ tuổi bá đạo phải lòng tôi, mà là mối quan hệ dần dần nảy nở giữa hai con người thông minh dựa trên sự trân trọng lẫn nhau. 02 Tiêu Dao đã trở thành hit ngay từ khi chưa lên sóng. Màn ra mắt của Đàm Tùng Vận trong phim truyền hình Tiên Hiệp hứa hẹn những bất ngờ thú vị. Tiêu Dao đã khơi dậy sự mong đợi với màn lột xác đột phá của Đàm Tùng Vận, từ một cô nàng ngọt ngào trở thành nữ chính tiên hiệp hai mặt với những cảnh hành động mãn nhãn và tạo hình ấn tượng. Ekip đã đầu tư 580 triệu nhân dân tệ để tạo nên những bối cảnh di sản văn hóa phi vật thể, phá vỡ khuôn mẫu bằng cách biến nơi làm việc thành thế giới của tiên và ma. Vai diễn phản diện của Triệu Lệ Dĩnh mang đến những màn chiến đấu mãn nhãn. Liệu bộ phim đầy cảm xúc này có thể vực dậy thị trường tiên hiệp trước khi lên sóng? Trong bối cảnh thị trường phim truyền hình tiên hiệp đang trì trệ, Tiêu Dao đã nổi lên như một cơn sấm sét, ngay lập tức trở thành tâm điểm chú ý. Lượng đặt trước trên các nền tảng đã vượt quá 18 triệu và chủ đề này đã tăng vọt lên 2,3 tỷ lượt xem trực tuyến, dẫn đầu danh sách các phim truyền hình sắp ra mắt trước khi lên sóng. Được đạo diễn bởi Từ Kỳ Châu và với tổng kinh phí đầu tư 580 triệu nhân dân tệ, bộ phim được mong đợi nhất của tác phẩm này chính là tác phẩm đầu tay tiên hiệp của Đàm Tùng Vận. Sự lột xác ngoạn mục từ một chuyên gia phim tình cảm thành nữ chính nửa người nửa tiên hiệp khiến khán giả háo hức chờ đợi những bất ngờ thú vị. Sự đột phá của Đàm Tùng Vận chính là điểm nhấn cốt lõi của Tiêu Dao. Trước đây, với khuôn mặt tròn trịa và đôi chân ngắn ngủn, cô được mệnh danh là cô gái nhà bên và nữ chính phim tình cảm ngọt ngào. Lần này, cô thử thách bản thân với hai vai diễn. Tiêu Dao, cô gái loài người nhanh nhẹn, phóng khoáng, người đã phá vỡ vạn yêu cốc, và công chúa Ninh An, nàng công chúa kiên cường, quyết đoán đã từng giết chết ma vương ở kiếp trước. Sự thay đổi về hình ảnh của cô còn ấn tượng hơn. Chiếc váy lụa hồng nhạt ban đầu toát lên vẻ ngây thơ, chiếc áo choàng vàng ở giữa sân khấu, biểu tượng của sự mưu mô và nhẫn nại, còn mái tóc trắng và áo choàng đỏ ở phần sau toát lên vẻ lạnh lùng, tàn bạo. Mỗi bộ trang phục tương ứng với một số phận khác nhau và ánh mắt cô chuyển từ trong trẻo sang cuồng nhiệt chỉ trong 3 giây. Để hoàn thành vai diễn, cô đã đến trường quay 3 tháng trước để luyện tập các cảnh chiến đấu, kiên quyết bám vào dây dù chấn thương lưng vẫn chưa lành. Đoạn phim CCTV tiết lộ một cảnh cô chỉ hét lên, có, sau khi dây được lật lên lần thứ 7, và sự tận tâm này đã xoa dịu mọi hoài nghi. Chất lượng sản xuất và cốt truyện sáng tạo đã củng cố thêm sự mong đợi này. Đội ngũ sản xuất đã bác bỏ lối viết dập khuôn, so sánh tam giới tiên, ma và người với hệ sinh thái nơi làm việc, thiên đế là chủ tịch, ma vương là phó chủ tịch hay nhảy việc, và con người sống ở tầng dưới cùng, làm thêm giờ. Tiêu Dao của Đàm Tùng Vận vươn lên từ một nhân viên cấp thấp để lật đổ hệ thống cũ, và những câu thoại của cô, đầy dẫy những lời phàn nàn của công nhân, đã đồng cảm trực tiếp với những người làm việc văn phòng. Vở diễn được dàn dựng công phu, đội ngũ nghệ thuật đã lùng sục 20 bảo tàng để tái hiện các họa tiết thời nhà Tống. 437 bộ trang phục kết hợp áo giáp nhà Tống và các chi tiết ba tư cùng đồ trang sức làm từ đồng và bạc thật. Vân Trung Đình rộng 320 mẫu Anh được xây dựng ngay tại chỗ, máy vòm mộng và chốt được chế tác thủ công bởi 79 nghệ nhân di sản văn hóa phi vật thể. Tất cả đều được ghi lại với độ chi tiết tuyệt đẹp qua hình ảnh 4K. Số lượng cảnh quay hiệu ứng đặc biệt vượt xa kịch bản, và cảnh Đàm Tùng Vận chém xuyên qua rào chắn chỉ bằng một thanh kiếm, kèm theo bài hát chủ đề bằng tiếng Quý Châu, đã khiến khán giả nổi da gà. Với dàn diễn viên ấn tượng và sức hút mạnh mẽ, Tiêu Dao có tiềm năng trở thành một bộ phim ăn khách. Nam diễn viên chính Hầu Minh Hạo vào vai hai nhân vật dễ dàng chuyển đổi giữa một thư sinh hiền lành và một yêu vương mang dấu ấn ma quỷ. Những cảnh quay của anh với Đàm Tùng Vận, mặc dù chiều cao chênh lệch gần như ngang ngửa, đã gây ra nhiều bình luận trên mạng rằng họ trông thật hoàn hảo khi ở bên nhau. Điều bất ngờ hơn nữa là sự xuất hiện chớp nhoáng của Triệu Lệ Dĩnh trong vai phản diện. Mặc dù chỉ có 120 phút xuất hiện trên màn ảnh, cô lại nhận được thù lao cao nhất. Cô không chỉ gửi 8 trang chỉnh sửa để làm phong phú thêm cho nhân vật mà còn chuyển đổi qua lại giữa 7 loại vũ khí lạnh trong một cảnh chiến đấu trong rừng trúc, được đạo diễn võ thuật khen ngợi là một tài năng hiếm có trong 20 năm qua.
cư dân mạng cũng ca ngợi những cảnh quay mãn nhãn của cô là một cú đột phá ngoạn mục. Sau khi bộ phim mở cửa cấp phép cho nội dung phụ, chỉ riêng clip Sư đồ thù hận đã thu hút hơn 10 triệu lượt xem và các sản phẩm áo choàng hồng đã bán hết ngay lập tức, tạo nên tiếng vang riêng. Phản hồi thị trường cho thấy, Tiêu Dao thể hiện kỳ vọng của khán giả về sự hồi sinh của dòng phim tiên hiệp, trong khi phim cổ trang thường lụi tàn trong nửa đầu năm. Đầu tư vào tiên hiệp lại tăng 35%, chứng tỏ khán giả không chỉ đơn thuần là chán nản với bộ phim mà còn chán ngán với công thức phim. Sự lột xác của Đàm Tùng Vận đã đạt được thành công, diễn xuất của cô vô cùng kiên định, chứng minh rằng ngay cả một cô gái ngọt ngào cũng có thể đảm nhận một vai diễn tiên hiệp phức tạp. Đội ngũ sản xuất, sử dụng ẩn dụ về nơi làm việc và các chi tiết di sản văn hóa phi vật thể đã hưởng ứng lời kêu gọi rằng phim truyền hình tiên hiệp nên dành cho người lớn. Bộ phim đang đếm ngược đến ngày phát hành đồng thời trên CCTV8 và các nền tảng trực tuyến. Thành công của bộ phim không chỉ phụ thuộc vào khả năng thoát khỏi những hạn chế về diễn xuất của Đàm Tùng Vận mà còn phụ thuộc vào sự đón nhận của thị trường đối với bộ phim tiên hiệp đầy sáng tạo này. Nếu giữ vững được khát vọng ban đầu, như những gì được thể hiện trong tài liệu sản xuất, Tiểu Dao có thể thực sự chấm dứt tình trạng khan hiếm phim truyền hình và trở thành một bất ngờ thú vị trong thể loại phim tiên hiệp. Dù có đôi chút khác biệt, nhưng sự can đảm phá vỡ quy ước này đã thổi một luồng sinh khí mới vào thị trường phim truyền hình đang trì trệ. Suy cho cùng, khán giả không chờ đợi một bộ phim tiên hiệp khác, mà là một bộ phim hay, thực sự thấm đẫm nội dung.